Don't stop looking in my eyes. Are you cold? Do you want to sit down? I've been here a million times, so I know my way around. Don't stop looking at me now. I know you don't care as much as I do, but I'm just content with me next to you. Như mọi người đã biết thì mình chuyển vào nhà mới từ ngày mùng 1 tháng 10. Thế nhưng mà đến tận ngày mùng 5 tháng 10 thì đồ đạc của mình mới đến nơi. Thế nên là sau đó mình mới có thể bắt đầu cái công cuộc makeover căn phòng của mình. Và đây là căn phòng của mình vào ngày mùng 5 tháng 10. Đồ đạc chất đống, rất là nhiều thùng nhiều kiện và chưa có một cái đồ trang trí nào cả. Đây mọi người, mình đang ở trong Memax với cả chị Chuối. Thì Memax nó là một cái chỗ rất là giống Ikea nhưng mà nó là của Đức. Đấy, thì mình đang đi tìm một cái kệ bếp để cái giá bát với cả cái nồi cơm điện của mình lên cho nó đẹp. Tại vì cái bếp nhà mình ấy thì nó không có quá là nhiều diện tích để với cả mình cần chỗ để mà cắt thái nữa, nên là cần thêm một cái kệ. Thì mình sẽ đi dạo ở trong này. Cái kệ đấy nó phải phù hợp với màu sắc của nội thất trong nhà mình và cái aesthetic của nhà mình nữa. Ok, không nói nhiều nữa, đi thôi. Đây mình đang nghĩ là hay là lấy cái này thì mình sẽ để cái giá phơi bát lên trên này này, xong rồi để nồi cơm điện ở dưới này, xong rồi là thùng rác ở dưới này. Thì trông cũng có vẻ khá là ok. Trước hết là mình sẽ chụp lại cái này để về sau mình sẽ tham khảo. Khi mà mình đi một vòng hết quanh đây rồi mình sẽ xem lại tất cả các ảnh để xem là cái nào trông ổn nhất và giá cả ổn nhất. Đây, chụp lại cái này. Cái giá này cũng xinh này, nhưng mà trông nó đơn giản quá, trông nó hơi bị cục mịch ấy, nó bị vuông vức quá. Ôi, mình vừa mới tìm thấy cái kệ này, trông cũng khá là xinh, mà nó còn giảm 55% nữa, cực kỳ rẻ. Nhưng mà trông nó lại hơi điệu. Nhà mình bây giờ thì mọi cái nội thất nó đều trông khá là giống bên Hàn đến bên Nhật ấy, trông nó kiểu minimal chứ nó không kiểu điệu điệu như thế này. Thế nên là mình vẫn đang suy nghĩ, nhưng mà thật sự là giá rất là rẻ và trông cũng xinh nữa, trông cũng đáng yêu nữa. Thôi cứ chụp lại. Em tin anh sao đi. Cái này đẹp nhờ. Wow, hoàn hảo luôn ý. Đấy mà vừa nãy mọi người nhớ vừa nãy mình chỉ xong mình bảo mọi người là cái đấy ý tưởng rất là hay nhưng mà trông nó hơi cục không? Thì cái này trông nó mềm mại hơn rất là nhiều và trông xịn hơn nữa ấy. Mà nó còn giảm giá này, 99 xuống còn 64,90 on, tức là giảm cả 34%. Quá ổn. Xuất sắc nhất trong những cái từ đến giờ mình chụp rồi. Chắc là mình sẽ lấy cái này. Lúc đầu ấy nghĩ là sẽ lấy một cái bàn như thế này thôi, nhưng mà bây giờ mua một cái giá này, cái này nhìn ghệ nữa. Lấy không? Ok, lấy luôn. Sáng ngày mùng 7 tháng 10, mình vừa mới ngủ dậy thì có tiếng gõ cửa. Stop me. Wow. Chị bé à? Bế hộ em con mèo rồi, nó vừa chạy ra nữa. Vô đi. Ở đâu rồi? Ngày 12 tháng 10 thì cây cào móng mà mình đặt cho Stormy đã đến và mình bắt đầu ngay lập tức bắt tay vào xây cái lâu đài cho nó, bởi vì là trong suốt những ngày vừa rồi ấy, nó kiểu bị cùng chân cùng tay ấy, nó cào khắp nơi luôn. Thế nên là ngay lập tức phải có cây cào móng cho nó. Cái gì mà mềm thế này? Phải là cây cào móng mới cùng cỡ không? Vì nhà mới rộng hơn và Stormy cũng lớn rồi, thế nên là mình đặt cây cào móng lớn gấp đôi cây hồi trước.
Stormy cũng ngồi xây cây cầu bóng của mình rất là háo hức. Chiều tối ngày hôm đấy thì mình với cả chị Chuối đi vào trong trung tâm và tìm được một cái tủ đầu giường cực kỳ đẹp ở TK Maxx và giá cũng rất là hời nữa, và một cái cây nữa. Đấy, thế nên là mình và chị Chuối vác từ TK Maxx về nhà mình. Tại vì bọn mình không có ô tô ấy, thế nên là vận chuyển tất cả mọi thứ bằng xe bus. Và mọi người đã bao giờ kiểu mua một cái bàn xong ngồi trên xe bus chơi cảm giác nó như kiểu là hạng thương gia ấy. Thì mình cũng đã bê được nó về nhà rồi đây. Đây là cái tủ mà mình đã mua. Thì như mọi người thấy nó bị mất một cái tay cầm ở dưới, thế nên là nó hạ giá còn rất rẻ. Đây cho mọi người xem. Đây là giá tiền của nó. Mọi người thấy là người ta dán chẳng chỉ đâu, người ta giảm giá đến mấy lần ý thì mới đến cái giá cực kỳ kịch sàn này mình mua được. Đây là giá mà mình mua nhá, 12 oi. 12 oi là cực kỳ rẻ luôn á. Là có bao nhiêu tiền? Hơn 200.000 Việt Nam đồng cho một cái tủ. Đây là giá trước của nó này. Giá trước đây là 23 đồng, là đã rất rẻ rồi. Xong nó còn giảm xuống tận 12 đồng. Tiếp để xem trước đó người ta giảm xuống bao nhiêu. Wow, 45 đồng. Xong rồi là 67 đồng. Và lúc đầu người ta bán với giá là 89 đồng. Tức là cái tủ này người ta giảm giá đến tận 4-5 lần. Và lúc đầu giá của nó là 89 đồng, là hơn 2 triệu. Bây giờ nó còn 200.000. Wow. Một món hời. Ngày 14 tháng 10, 14 ngày kể từ khi mình chuyển vào cái nhà này, tức là gần nửa tháng thì mình mới bắt đầu có cơm ăn. Bởi vì là cái nồi cơm điện mà mình order ngày hôm nay nó mới đến. Mình đợi lâu như vậy tại vì là mình muốn mua một cái nồi cơm kiểu tử tế và đẹp và phù hợp với căn nhà. Thế nên là mình chờ hơi lâu một chút. Thì nồi cơm mà mình mua là nồi cơm của Xiaomi. Hôm nay mình với các chị Chuối đã đi đến một cái chợ đồ cũ ở đất. Trời ơi, kiểu như là mình rất là tiếc thành phố Oslo, bởi vì là mình nghĩ là ở đấy có chợ đồ cũ kiểu có rất là đồ hay ấy. Thế nhưng mà hôm nay mình đã tìm thấy cái Social Kaufhaus ở thành phố này. Nghĩa là thành phố nào hình như cũng có một cái, nhưng mà chất lượng đồ đạc nó sẽ khác nhau. Thì ở đây đồ cực kỳ chất luôn này. Mình tìm thấy cái này. Oh my god. Những món đồ mà mình mua được trong ngày hôm đấy thì mình sẽ nói chi tiết hơn cho mọi người ở phần room tour nhé. Vừa về đến nhà thì máy khâu của mình được giao đến. Ở những cái video đi chợ đồ cũ xong rồi sửa đồ các thứ mọi người rất là thích. Thế nên là mình quyết định đầu tư một chiếc máy khâu để làm thật là chuyên nghiệp và sửa quần áo được đẹp hơn. Đẹp quá, sướng mọi người. Chiếc máy khâu của tôi. Ngày 26 tháng 10 mình lên đường đi tìm một chiếc tay nắm cho cái tủ của mình. Thì mình ra Butler và mình thấy có rất là nhiều tay nắm đẹp luôn. Các bạn có thể tìm thấy những cái tay nắm này ở Butler này, ở Zara Home này, HM Home này, Depot hoặc là Nanunana cũng có nữa. And right now that sounds like Gray's idea. But hey, let's not get down about being a clown or running away from town. Because you eat so well and your friends can tell when that pastry's oh so brown. Never
never ever knowing whether you're coming or going. Ngày 27 tháng 10 thì mình bắt đầu bước vào công cuộc trang trí nhà cửa. Bởi vì đồ đạc cũng đã gần xong hết rồi và sắp đến ngày lên video ấy, thế nên là mình phải đẩy nhanh tiến độ lên. In ảnh xong thì mình đi qua River để mua cây, mua hoa trang trí cho nhà mình. Ở nhà cũ ấy thì mình hay trang trí bằng hoa khô và mọi người cũng hay hỏi mình là cái hoa khô đấy mình làm như thế nào. Thì một là rất đơn giản, mình có thể mua hoa khô như thế này. Hai là có thể mua hoa tươi về sau đó thì làm khô. Mình sẽ mua cả hai, xong đó mình sẽ mang về nhà và làm cho mọi người xem nhá. Với hoa khô thì mình chỉ cắm một lọ thủy tinh rất là đơn giản thôi. Cái lọ mà mình dùng thì thường là lọ sữa chua, lọ đồ ăn gì đó. Bởi vì là con mèo nó rất hay làm vỡ bình vỡ lọ trong nhà ấy, nên mình không đầu tư vào bình hoa. Còn hoa tươi thì mình sẽ treo ngược nó lại để đợi cho nó khô. Bởi vì nếu mà mọi người cắm vào bình ấy thì khi mà khô héo nó sẽ bị rủ xuống. Thế nên là nếu từ đầu mình treo ngược lại thì đến lúc khô bông hoa nó sẽ được thẳng đứng hơn. Chuẩn bị vỡ này. Ngày 28 tháng 11 là ngày shopping gần như là cuối cùng của mình để hoàn thiện căn phòng rồi. Hôm nay thì mục tiêu tìm kiếm của mình là một chiếc gương. Và chiếc gương chiếc này thì mình đã tìm thấy ở Zara Home. Ngoài ra thì mình với các chị chuối cũng đi lượn rất là nhiều bởi vì đã mất công đến đấy rồi ấy. Thế nên là cũng mua được rất là nhiều những cái đồ trang trí nhỏ nhỏ cho căn nhà của mình. Thế nhưng mà những cái đấy thì mình sẽ giới thiệu cho mọi người sau ở phần room tour nhé. Không biết mọi người có để ý không, thế nhưng mà trong nhà mình có một cái ghế màu đỏ. Và cái ghế đấy nó khiến cho mình ngứa mắt cả tháng nay rồi. Thế nên là hôm nay, ngày cuối cùng trước khi edit video thì mình sẽ đi mua một cái miếng vải để bọc cái ghế đấy lại thành một màu khác. Hello mọi người, hôm nay là thứ 6. Thì chủ nhật tuần này sẽ lên video. Thế nên là hôm nay là những cái bước gần như là cuối cùng rồi, trang trí hoàn thiện nốt căn nhà. Thì mọi thứ trông có vẻ rất là ổn rồi. Thế nhưng có một thứ khiến mình rất ngứa mắt từ hồi mình chuyển vào đến giờ. Đấy chính là chiếc ghế màu đỏ này. Đây, kiểu như là nó không ăn nhập gì với cái phòng này luôn. Tự nhiên là có một cái ghế màu đỏ chót ở trong phòng. Thế nên là hôm nay mình sẽ đổi màu cái ghế này thành một cái màu mà nó nhã nhặn hơn và hợp với căn phòng này hơn. Úi dồi ôi. Thì hôm trước mình cũng có quay cho mọi người xem rồi. Đấy là mình sẽ đi mua một tấm vải. Đây, mình đi mua 2 mét vải. Cái màu rất là nhã nhặn, phù hợp với căn phòng, nhìn nó kiểu hòa hợp với nhau ấy. Nhưng mà mình cũng chưa bao giờ nghĩ là mua vải sẽ đắt đâu ấy. Mình nghĩ là cái gì mà tự làm nó sẽ rẻ hơn, nhưng mà không. Mình mua một cái bọc ghế ở trên Amazon là 9 đồng, 10 đồng. Nhưng mình mua một tấm vải để về tự bọc cái ghế của mình ấy thì nó là 54 đồng, 54 oi, tức là hơn 1 triệu, gần 2 triệu đồng Việt Nam đồng rồi. Wow, một tấm vải 2 triệu để bọc ghế 2 mét, nhưng mà thôi mình cũng muốn kiểu cho nó vừa ý của mình ấy. Tại vì mấy cái miếng bọc ghế ở trên mạng nó cứ kiểu nhăn nhúm, nhìn xấu lắm. Thế nên là mình sẽ làm thật đẹp để không tiết tiền. Ok, thì đây là tấm vải của mình 2 mét như thế này. Đấy, thì mình sẽ phủ lên cái ghế như thế này. Sau đó thì mình lấy mấy cái pin vải này để pin miếng vải lên trên ghế, tạo thành một cái form để mình hình dung ra được là mình phải làm như thế nào. Thật ra thì đây là lần đầu tiên mình khâu vá, thế nên là mình chưa thể đưa ra được cho mọi người một cái tutorial cẩn thận ý. Thế nhưng mà nhìn chung là mình khâu viền các cái mép vải lại này. Sau đó thì mình luồn chun ở phía dưới cái đáy của cái ghế để có thể ôm được vào trong cái ghế. Đó. Hello mọi người, bây giờ là 7:30 7:30 tối rồi. Mình bắt đầu làm cái này từ lúc 3 giờ chiều, tức là bây giờ là 4 tiếng sau. Thì cái bao ghế của mình sắp thành hình rồi. Đây. Cái phần lưng ghế thì làm khâu như kiểu khâu gối ấy. Còn cái phần ở dưới thì khâu gập cái mép lại, xong rồi luồn chun để cho nó có thể bao được xuống cái phía ghế ngồi, cái phía đệm ngồi. Đấy, thì bây giờ mình đang luồn chun nốt.
Xong rồi thử bọc vào xem có vừa không. Rồi, lại xong một phần nữa. Cứ luồn vào như thế này. Mình sẽ luồn chặt một chút, kiểu như là nó chun nhiều một chút vào ấy, để tí nữa nó bọc vào ghế cho chắc. Bởi vì là Stormy rất hay đào với cả giật mọi thứ ra. Thanh Trang và đây là chiếc room tour mọi người đã chờ đợi cả tháng nay. Mình cực kỳ háo hức luôn đi. Hôm nay là ngày 31 tháng 10. Đã 1 tháng rồi kể từ khi mình chuyển vào đây và căn phòng của mình cũng đã tương đối là hoàn thiện rồi. Thế nên là mình quyết định làm chiếc video room tour này cho mọi người xem. Thì hiện tại mình đang đứng ở trước khu nhà mình kia, cái khu màu trắng kia và cả cái toàn màu xám này nữa. Đây, toàn bộ chỗ này là khu nhà mình. Thì mình sẽ dẫn mọi người đi từ ngoài vào trong, từ dưới lên trên để xem là ở cái khu nhà này thì mình được có những cái tiện ích gì. Thì cái tiện ích đầu tiên của khu nhà mình ý, đấy là nó ở gần như ở trong trường luôn. Phía bên này, cái tòa nhà cao này này, đây là trường học của mình, HDA Hochschule Darmstadt. Ở phía bên kia cái tòa nhà đang xây sẽ là một cái tòa cho sinh viên. Tức là mọi tiện ích mà nhà trường xây cho sinh viên đều sẽ ở đấy, tức là ở trước cửa nhà mình. Còn ở phía bên này, đây là thư viện của trường mình, rất là to. Tức là nếu mà mình ở đây ấy, thì mình sẽ có thể đi học ở trước mặt này. Tòa cho sinh viên mọi tiện ích đều ở kia và thư viện ở đây. Còn đây là nhà mình. Ok, thì bây giờ chúng mình sẽ đi ngược lại vào trong nhà mình và cùng tham quan cái khu nhà này nhé. Ok, thì đây là cái tầng trệt của khu nhà mình. Ở phía bên này thì là khu tiếp tân với cả cho khách mà đến tìm ai thì có thể ngồi đợi ở đây. Đây là quầy tiếp tân nè. Ở nhà cũ của mình ý thì không có cái quầy tiếp tân như thế này. Thì ví dụ như là DHL này hoặc là người ta giao hàng, những cái kiện hàng lớn đến ấy, thì họ sẽ không thấy mình, họ sẽ mang ra post và mình sẽ phải đi ra đấy xong khiêng về. Thế nên là có cái này rất là tiện, người ta ở đây 24/7 để nhận hàng hộ mình, nhận mọi thứ hộ mình, xong rồi là take care. Mình cần cái gì, mình muốn cái gì thì có thể xuống đây hỏi người ta. Đấy, trong phía bên này. Tại vì hôm nay là thứ Bảy, mình chọn quay vào thứ Bảy để không có người ở đây ấy. Ở bên này thì có máy bán hàng tự động. Lúc nào thèm snack hay là cái gì thì không phải chạy ra ngoài, nó có thể xuống đây mua luôn. Ở bên này thì là một tủ nước. Bên kia là snack, bên này là nước. Ở phía bên này là một cái phòng kiểu sinh hoạt chung, có ghế ngồi, bàn, rồi các thứ. Đây, ngồi sang cả đây nữa. Mình với chị Sứ rất là hay ngồi đây sau rồi chơi cái này. Đấy. Mọi người có thể đọc sách ở đây, mượn sách mang lên phòng xong lại mang xuống, hoặc là những cái quyển sách nào mà mình đọc xong rồi thì không đọc nữa, mình có thể mang xuống đây cho mọi người cùng đọc, kiểu như vậy. Ok, thế là đã xong cái tầng trệt rồi nhá. Bây giờ chúng mình sẽ đi xuống dưới tầng hầm nữa. Ở dưới đấy là những cái tiện ích chung mà tất cả cư dân ở trong cái khu nhà này đều có thể được dùng chung. Thì ở đây có phòng xem phim này, rồi là phòng đọc sách, phòng học chung, rồi là bếp, các thứ, lò nướng, các kiểu. Mình đi xuống đấy nhá. Will you take part in my life, my love? Ok, thì bây giờ mình đang ở dưới hầm rồi. Đây là phòng bếp. Thì đây là một cái bếp rất là to. Bình thường thì ở trên nhà bọn mình ấy sẽ chỉ có một cái bếp từ này thôi, bằng cái bàn này thôi. Thế nên là mỗi khi mà có party hay là nhà đông người sẽ xuống đây để ăn uống vui chơi với nhau. Mà hơn nữa thì ở dưới này là tầng hầm ấy, nó sẽ đỡ ồn hơn là mình ăn ở trên kia. Đấy, thì ở đây có rất là nhiều thứ. Đây, ví dụ như là thớt này, xong rồi là nồi, niêu, xong chảo, tất cả mọi thứ đều có đầy đủ ở đây hết cho bọn mình dùng. Hai cái bếp nướng rất là to này, rồi là bếp để nấu có 8 bếp to, toaster, máy pha cà phê, ấm siêu tốc, bồn rửa bát. Ở đây là một cái tủ lạnh cực to cho tất cả mọi người để đồ. Còn ở bên này thì là bàn ăn và sinh hoạt chung của mọi người. Có một cái tivi có thể xem phim chung với nhau, rồi là các trò chơi. Đây bóng bàn này. Ok, tiếp theo thì sẽ là phòng học chung. Đây là phòng học chung của mình. Đi vào chơi vào những gì nhá. Đây, như mọi người
người thấy thì ghế đã bị dựng lên rồi và cũng có một cái tờ thông báo ở đây, bởi vì là đang dịch bệnh nên chúng mình không thể học chung với nhau ở đây được. Bên này thì có một cái tivi rất là to đấy, để có thể xem phim rồi là luyện tập thuyết trình, PowerPoint các thứ để luyện ở đây trước khi mà lên lớp. Xong rồi ở đây là giá sách, bên này là thùng để đồ, ngày nào cũng xuống đây học ấy thì có thể để hết sách vở ở đây cũng được, xong rồi đóng lại và xuống đây thì học tiếp kiểu thế. Ok, tiếp tục. Đây lại là một cái phòng học nữa, có 2 phòng học, còn đây là phòng giặt. Bình thường ở cái khu nhà cũ nhà mình ấy thì mọi người sẽ phải tự mua cho mỗi người một cái như thế này, tự mua và để ở đâu thì để, kiểu như là mình phải để ở ngoài ban công này, hoặc là nhà nào mà không có ban công thì phải treo ở trong nhà. Đấy, thế nên là rất là bất tiện. Thế nhưng ở khu nhà này thì nó rất là xịn ấy, họ có sẵn hết những cái này cho mình luôn, rất là nhiều và không sợ là sẽ không có chỗ để phơi ấy. Đấy, thì nên là mình không phải mua cái này nữa. Máy giặt ở đây cũng rất là nhiều. Mọi người không biết mọi người xuống phòng giặt cũ ở nhà mình chưa nhỉ? Thế nhưng mà ở dưới đấy ấy sẽ chỉ có 4 cái máy giặt thôi, nhưng mà ở đây có 2, 4, 6, 7 cái với cả 5 cái máy làm khô. Đấy, thì mỗi lần giặt mình sẽ hết hình như là 3 đồng. Mình sẽ ký một cái hợp đồng, xong hàng tháng người ta sẽ lấy tiền từ tài khoản của mình cho vào cái thẻ này để mình có thể ấn vào kia để thanh toán. Đây này, mình kho đồ vào nhá, xong mình ấn vào đây thế nào sẽ thanh toán được luôn, chứ không phải lích kích kiểu như là tìm đồng xu như nhà cũ của mình, là lúc nào mình cũng phải tiết kiệm những cái đồng 1 oi ấy, bởi vì chỉ có đồng 1 oi mới có thể giặt được thôi. Thế nên là lúc nào cũng phải kiểu cầm theo một túi tiền xu. Nhưng mà ở đây có cái này rồi, rất là tiện, chỉ cần ấn vào thôi là xong. Đấy, nói chung là mình thấy là cái phòng của mình ấy thì nó cũng không to hơn cái phòng nhà cũ lắm, thế nhưng mà cái tiện ích khi mà sống ở đây ấy thì thật sự là hơn rất là nhiều. Thế nên là khi mà mình bảo là cái nhà này 700 và cái nhà cũ là 200 ấy thì nó cũng rất là xứng đáng, kiểu càng sống thì càng thấy là xứng đáng ấy. Ok, đi tiếp thôi. Ok, và cuối cùng chúng mình sẽ đi lên nhà mình. And finally, welcome to my crib. Ở trong một cái nhà này thì sẽ có một cái tấm bảng như thế này, mình có thể dùng bút dạ mình vẽ lên hay là mình viết lên. Thì đây là linh vật của phòng mình, đây là mình. Ok, xin mời vào nhà. Ôi rồi, stop it. Ok, xin mời vào. Vừa mới bước vào nhà thì mọi người sẽ nhìn thấy ở đây có một bức tranh con rồng đậm chất Á Đông. Cái này là do mình cứ khi nào chuyển nhà ấy thì mình sẽ phải gọi về cho bố mẹ, xong rồi nói hướng, xong rồi quay căn phòng cho bố mẹ để xem là trấn trạch rồi là phong thủy các thứ như nào ấy, thì thầy bảo là phải treo một con rồng ở đây. Xong rồi ở đây là một cái cuốn lịch, nhưng mà mình treo lịch ở đây bởi vì là cái cuốn này cũng là đến tháng 11 rồi ấy, sắp hết rồi, thế là thôi treo ở đây tạm. Đó, thì ở bên tay trái chúng ta có con rồng. Ở bên tay phải thì chúng mình có bức tường ảnh của mình, bức tường memories. Ở đây thì sẽ là cái chỗ mà để treo quần áo lúc mình bước vào nhà này. Đây là giỏ đựng quần áo bẩn để mang đi giặt. Đây là chỗ mà mình để giấy vệ sinh và giấy bếp. Đây là vali của mình để sẵn ở đây vì mình rất là hay đi. Còn ở đây là chỗ để đựng đồ giặt và đồ khử trùng. Nghĩa là mỗi khi bước vào nhà nhá, mình sẽ phải dừng lại ở đây. Xong rồi đây là cái xịt khử trùng để xịt giày giếc rồi là điện thoại này. Còn cái chai bên này là để xịt vào quần áo, xịt vào vải. Bởi vì là những cái áo khoác như thế này ấy, không phải là lúc nào mình cũng giặt được. Thế nên là mình về một cái là mình sẽ xịt luôn để cho nó sạch sẽ. Tiếp theo phía bên này thì là nhà vệ sinh. Đây là mình bật đèn lên. Ta-da! Đây là nhà vệ sinh của mình. Lần đầu tiên mình có một chiếc gương to từ trên xuống dưới như thế này. Mình rất là sung sướng với chiếc gương này. Và ánh sáng ở đây cũng rất là tốt nữa, đứng trang điểm rất là xịn. Ở bên cạnh bồn rửa tay thì mình có một chiếc cây, một cái cây mình mua ở Revel, rất là đẹp. Với cả sống cũng dai nữa. Con vịt này, với cả mấy cái hình cute mà mình tìm thấy ở trên mạng. Mọi người hỏi là những cái hình này mua ở đâu ấy, thì mình tìm thấy ở trên Pinterest. Xong rồi mình đi ra cửa hàng, mình đi ra Rossmann, xong rồi mình in ảnh ra. Đây là giấy ảnh. Đó, xong rồi dán lên thôi. Thì đây là một cái hộp đựng những cái đồ dưỡng da rồi là đánh răng các thứ. Đây là một cái khăn lau tay treo ở trên cái lò sưởi này để cho nó nhanh khô. Đấy. Moving on sang phía dưới này thì đây là bồn vệ sinh của mình. Đây là bồn vệ sinh của Stormy. Chỗ này thì mình đã trang trí một chút. Đây là bức tranh con cá, bức tranh 300 won của mình không nỡ vứt nó đi.
Còn đây là một cái cây này, rồi đây là cái rổ mà để đựng khăn lau tay và một cuộn giấy vệ sinh dự phòng. Phòng trong lúc đang thì còn có cái sẵn. Đấy, xong rồi đây là một cái khử mùi, bởi vì là trong này có cát mèo ấy, cho nên là phải lúc nào cũng phải có một cái lọ khử mùi như thế. Còn đây là những cuốn sách để chúng mình đọc trong lúc rảnh rỗi. Ok, xong nhà vệ sinh rồi. À, bên này nữa, mình muốn khoe cho mọi người cái cây mà mình treo ở trong này. Mỗi buổi sáng khi đi tắm mình sẽ tưới cho nó. Mình hy vọng là nó sẽ, sau một vài tháng nó sẽ tùm ở đây, rất là đẹp. Ok, xong rồi, đi ra ngoài nào. Đi vào trong nhà, phía bên tay phải là bếp của mình. Bếp cực kỳ xịn luôn, xịn hơn rất là nhiều so với nhà cũ ấy. Ở đây thì mình có một chiếc bếp từ 2 bếp như thế này. Xong rồi là ở phía trên này thì là mình cũng để khá giống nhà cũ. Gạo này, đường này, mình sẽ cho muesli vào đây. Phía bên này thì là trà ở trên và đồ gia vị ở dưới. Đó, à đây là quà Halloween mà chị Chuối tặng cho mình. Quà Halloween. Cái năm nay mình không kiểu hóa trang Halloween, không làm gì được ấy, bởi vì mình đang bận quay video này nên mọi người hãy bỏ qua cho mình nhé. Phía tủ bên này thì mình đựng ly thủy tinh với cả những cái cốc để uống rượu các thứ. Tại vì mình mới chuyển về đây nên là cũng chưa có nhiều đồ lắm, trông vẫn hơi trống rỗng. Nhưng mà ở phía bên này, đây là một cái kệ mà chúng mình tìm thấy ở May Max, mọi người nhớ không? Ở cạnh trước đấy. Thì đây là cái kệ, nó kiểu hợp hoàn hảo với nhà mình luôn ấy, mình cực kỳ thích cái kệ này. Nó khiến cho cái bếp của mình nhìn kiểu nghệ hơn bao nhiêu ấy. Đây là bông hoa hồng mà hôm trước mình đi mua, xong rồi mình đã cắm vào một cái lọ sữa chua và mình ghi chữ Frozen ở phía ngoài cho nó đẹp. Đấy, xong rồi đây là cái khung tranh này. Còn đây là cây rosemary của mình mua để ăn steak mỗi cuối tuần. Đây là bình tươi cây, dầu ô liu, mấy quyển sách nấu ăn. Thật ra mình không đọc bao giờ đâu, nhưng mà mình để cho đẹp thôi. Còn đây là cái rổ đựng hoa quả, nhưng hôm nay không có gì hết tại vì chưa đi chợ. Còn ở phía dưới này là một cái giá để úp bát, để kiểu như là bình thường mình ở nhà cũ thì sẽ rửa bát xong là phải lau ngay. Còn ở đây thì mình có giá úp bát rồi, mình có thể úp xong rồi mình cất đi sau. Đấy, ở dưới này là một chiếc nồi cơm xịn sò của mình. Nấu cơm cực kỳ ngon luôn, mình hẹn giờ này, còn có app để kiểu như là từ xa mình không ở nhà nhưng mình vẫn nấu cơm được ấy, kiểu rất là xịn. Đấy, còn bên này là một cái thùng rác, mình biết nó không giống cái thùng rác lắm. Thế nhưng mà vì nó không phải cái thùng rác ấy, nhưng mà mình kiểu mình là nô lệ của những thứ đẹp đẽ, thế nên là mình phải đi tìm cho bằng được một cái hộp mà nó có thể thay thế được cái thùng rác nhưng mà nó vẫn đẹp để bày trên cái kệ này ấy. Tự nhiên là có một cái thùng rác nhựa xanh xanh đỏ đỏ ở đây thì trông rất là kinh dị. Tiếp theo sang phía bên này thì đây là góc học tập của mình. Mình đã đổi vị trí của cái bàn này với cả cái giường, bởi vì hồi đầu mọi người có để ý cái cảnh đầu tiên ấy là cái giường nó ở đây, nhưng mà thế thì cái giường lại gần bếp quá, thế nên là mình phải đổi hai cái với nhau thì sẽ hợp lý hơn. Ở đây thì mình có một cái tấm poster rất là đẹp, poster hình máy đánh chữ. Mình rất là thích máy đánh chữ, thế nên là khi mình tìm thấy cái này thì mình kiểu phải mua ấy. Mình mua nó ở Augsburg để dành trang trí cho nhà mới và nó cực kỳ hợp với căn nhà mới này của mình. Ở phía bên này thì mình có một cái to-do list, một cái bảng mình mua ở không phải Nanurana, mua ở đâu ta? Cái gì, cái cửa hàng mình không thể đọc được tên ấy, Sostren Grene cái gì đấy, mình sẽ để tên ở trên màn hình nhá. Thì hàng ngày mình sẽ viết các cái to-do list ở đây, công việc hàng ngày của mình, để có thể vừa ngồi ở đây học vừa nhìn vào đây mình sẽ biết được mình phải làm gì tiếp theo. Ở phía bên này thì mình có giữ lại cái máy đánh chữ mang từ Augsburg đến. Đây là sách, đây là vở của mình để ghi cho các môn. Đây là những cái quyển sách. Còn đây là quyển mà mình không biết dùng để làm gì, rất đẹp, mua ở Muji. Ở đây cũng là một thứ mà mình không biết dùng để làm gì. Đây, cái này mình mua ở chợ đồ cũ vì nó kiểu không phải mua nữa, nó là đồ cho ấy. Nó trên cái giá mà mọi người có thể tự do lấy về, thế nên mình lấy về thôi, nhưng mình cũng không biết nó dùng để làm gì. Chả biết cài được cái gì vào đây. Còn phía bên này là những cái ống hút của mình mà mình đã tự làm không phải tự làm, mình ăn hết hộp mứt xong rồi mình rửa sạch đi, mình cắm bút vào đây trông rất là đẹp. Mình phải ăn 2 hộp mứt dâu để có được 2 cái này cho nó cùng bộ với nhau. Ở phía bên này thì đây là cái đèn học của mình từ hồi ở Augsburg rồi. Còn đây là tấm ảnh cũ từ room tour trước, mọi người nhìn thấy rồi, ảnh của mình với cả bản thân mình. Tiếp theo đây là cái ghế mà hôm qua chúng mình đã khổ sở làm ra. Đẹp không mọi người? Mình thấy nó rất là thành công luôn đấy. Nhìn cả trước cả sau trông đều rất là kiểu xịn ấy, không bị rúm gió gì hết ấy. Mình rất là thích. Nó cũng không bị đỏ lòm, không hợp với căn nhà của mình nữa. Đó. Còn ở phía dưới này ngồi dưới đây một chút, thì ở dưới này mình có tạ để tập workout hàng ngày.
bởi vì bây giờ phòng gym thì không đến được nữa rồi, thế nên là mình mua tạ về tập. Ok, sang đến phần giường ngủ. Và góc bên này thì là giường ngủ của mình. Ở bên này thì mình thích nhất, cái điểm mình thích nhất đấy chính là cái gương này. Đây, đây là một cái gương mà mình để lên trên cái giá vẽ mà chị Chuối tặng mình. Lúc đầu á là cái gương này ở chỗ bàn trang điểm, thế nhưng mà sau đấy thì mình đi vào trong TK Maxx và mình tìm được một cái gương thích hợp hơn, thế nên là lẽ ra là mình phải khiêng cái này quay trở lại Zara Home ở Frankfurt để trả. Thế nhưng mà mình lười quá, thế nên là mình đã kiểu suy nghĩ và mình tự nhiên nó nảy vào trong đầu mình ấy là hay là để đây nghỉ, và kiểu nó cực kỳ độc đáo luôn ấy, kiểu mình thích cái ý tưởng này dã man. Đó, thì mỗi buổi sáng mình có thể ngồi đây để trang điểm, rất đẹp, đúng không? Ở phía trên này thì mình có để một vài quyển sách của mình. Cái này thì ít hơn rất là nhiều so với hồi ở Augsburg, bởi vì là lúc chuyển nhà mình phải bỏ đi rất nhiều ấy. Thế nhưng mà mình vẫn giữ lại một vài quyển mà mình thích nhất để ở đây. Vẫn là cách trang trí cũ, quay cái gáy vào trong để cho mọi thứ nó đồng đều màu như thế này thì nó sẽ là dịu mắt hơn. Còn ở phía bên này thì mình để một cái cây. Mình định là sẽ để thêm một vài những cái đồ trang trí nữa, nhưng mà hiện tại mình chỉ có một cái cây thôi. Ở phía này thì mình cũng định mua một cái cây mà nó leo ấy, xong rồi rủ xuống như này thì sẽ rất là đẹp. Đấy, nó kiểu sẽ rủ cành lá xanh xanh xuống đây. Nhưng mà mình chưa biết mùa ở đâu cả. Hôm trước mình với chị Chuối đi vào trong HM Home, xong rồi thấy một cái cây như thế. Thế nhưng xong rồi mình mới bê, mình với chị Chuối bê nó ra ngoài casser để thanh toán. Xong rồi người ta bảo là sao lại bê cái này ra đây? Mà người ta muốn mua cái này vì là ở dưới đáy chậu ấy nó ghi là 25 euro. Thế xong rồi người ta bảo là không, chỉ bán cái chậu thôi. Nhục ơi là nhục. Thế nên là bạn nào mà ở Đức mà biết là mua cái cây đấy ở đâu thì hãy nói với mình biết nhá, để ở phía dưới comment. Đây là một cái bức tranh mà một người tốt lành tặng mình. Thì một người tốt lành là một cái shop chuyên làm những cái đồ custom như thế này, thế nên là mọi người có thể ghé qua xem thử xong rồi gửi ảnh cho người ta làm như thế này, rất là đẹp. Các bạn ấy tặng mình tận 3 cái tranh cơ, nhưng mà mình thấy cái bức tranh này hợp màu với căn phòng của mình nhất, thế nên là mình để cái tranh này. Phía bên này thì là nút bạc của mình, không biết bao giờ mới có nút vàng. Thế nên là bạn nào mà đang xem video này và đã từng xem rất nhiều video của mình và thấy là bản thân mình vẫn chưa subscribe thì hãy subscribe đi nhé, đừng tiếc của mình một nút subscribe. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Kamsahamnida. Còn bên này thì là cái tủ đầu giường của mình, chiếc điện thoại cổ 20 mà mình đã đi mua ở chợ đồ cũ. Đây là mấy cái ống bút vẽ, cọ vẽ mà chị Chuối tặng mình. Còn ở phía tường bên này thì là mấy cái tranh mà mình in ở trên Pinterest. Mình thấy mấy con này nhìn đáng yêu, trông rất là kiểu vui nhộn ấy, thế nên là mình đã dán nó lên trên này. Còn đây là cái bức tranh hoa mà dán ở trên đầu giường mình ở nhà cũ, mình dán ở đây. Đấy. Còn đây là chiếc tủ mà mình đã mua với giá cực hời. Mình đã đi mua lại 2 cái chốt rất là đẹp và để vào. Nó kiểu đúng là của mình ấy, của nhà mình ấy, không có ở nơi nào khác có cả. Thế nên là mình cảm thấy rất là thích thú với cái góc này, góc sống ảo này của mình. Cái bàn này là 1 và cái gương này là 2. Cực kỳ thích luôn, cực kỳ tâm đắc. Không biết phải nói như nào cho đủ. Ok, tiếp tục sang phòng của Stormy. Ở phía bên này thì là cung điện của Stormy. Mình đã xây cho Stormy. Đây, cái cây cào bóng này phải to gấp đôi cái cây cào bóng cũ, cực kỳ đẹp. Nó ở cạnh lò sưởi vì con mèo nó thích ấm ấy. Đây là máy khâu của mình. Lẽ ra ấy thì ở đây phải có một cái giá treo quần áo thì mới là đầy đủ. Thế nhưng mà tại vì hôm nay là thứ Bảy, đồ chưa đến được, thế nên là thứ Hai mình mới lắp được vào đấy. Mình sẽ chụp ảnh cho mọi người xem sau. Đây cũng là một góc mà mình cực kỳ thích. Mình thích cái gương này lắm luôn ý. Mình mua nó ở TK Maxx. Lúc đầu là mình đã định đặt cái gương kia vào chỗ này. Đấy, thế nhưng mà mình đi TK Maxx xong rồi tự nhiên mình nhìn thấy cái này nên mình bắt buộc phải mua ấy. Thành ra là nhà mình có 2 cái gương. Nó có một cái con chim ở trên này nhìn rất là kiểu tinh xảo ấy. Gương bằng đồng. Đấy, ở dưới này thì mình có cái hộp đựng trang sức nhẫn nhé của mình. Bên này là cái loa Marshall quen thuộc. Đây là một cái cây giả, mình cũng mua TK Maxx. Đây là một cái bình hoa. Đây là cái diffuser mà chị Chuối tặng mình nè, sách nè. Còn ở dưới mấy cái chỗ này á thì nó vẫn chưa được gọn gàng cho lắm, nhưng mà mình đã cố gắng nhét mọi thứ vào trong hộp cát tông như này để cho nó gọn một chút. Thì đây là tất cả mỹ phẩm của mình. Hiện tại nó sẽ như thế này. Mình không biết là về sau mình có thay đổi đi không, nhưng mà chung là trông cũng hay. Cái chậu cây này thì nó hơi lùn và bình thường nó phải có một cái giá đỡ. Thế nhưng mà mình dùng sách để kê nó lên, những quyển sách mà mình không đọc nữa thì mình dùng để kê cái chậu cây này lên. Sang phía bên này là bàn ăn, ở dưới là bát nước uống của Stormy. Ở đây một cái gương dài nữa để mình có thể soi được hết cả người như thế này. Đây là bàn ăn này.
Đây mình có một cái ghế. Cái này là Vi tặng mình, bạn mình ở Augsburg tặng mình. Đây là quà tạm biệt lúc mà mình rời khỏi Augsburg. Hôm nay mới có dịp khoe cho mọi người xem. Đây là tủ lạnh của mình nè. Đấy, trông hơi lộn xộn. Còn ở trên này là lò vi sóng, đi kèm với cả nhà luôn, mình không phải mua. Ở dưới này thì là cái hộp đựng đồ khô và đồ ăn cho mèo. Đấy, tất cả đồ khô và gạo hết của mình. Còn ở trên những cái tủ này là rất là nhiều chỗ để đựng đồ, đựng quần áo. Thì mình sẽ không mở ra nữa tại vì là nó không có gì nhiều ấy. Thì đó là toàn bộ cái room tour lần này của mình. Mình đã dành cả một tháng trời đi khuân vác để làm nên căn phòng như thế này. Tiêu chí trang trí phòng của mình như các bạn cũng có thể thấy rồi, đấy là có thật nhiều góc sống ảo. Bởi vì đây cũng sẽ là một cái studio để mình quay video YouTube ấy. Thế nên là hy vọng là các bạn đã có thêm thật nhiều ý tưởng để trang trí cho căn phòng của bản thân mình. Tí nữa mặt trời lặn xuống thì mình sẽ quay cho mọi người xem hoàng hôn ở căn nhà này. Và cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã mong ngóng và theo dõi hết video này. Nếu mọi người thích thì hãy like, đừng quên subscribe để chúng mình có nút vàng nha. Và hẹn gặp lại mọi người ở video tuần sau. Cảm ơn rất nhiều, bye bye.